Lễ phạt mộc nhà ba gian hai dĩ. Người thợ cả lấy xào mực bản vẽ nhà gỗ, tên gọi khác cây thước tầm. Đối với các kiến trúc sư thì thước tầm là một bản vẽ thu nhỏ, được các người thợ cả tính toán về đơn vị đo định kích thước nhà gỗ kẻ truyền trên xào tre. Người thợ cả đẽo rồi làm phép trên cột cái trước khi gia công chế tác. Đục, xà mộng hàng xào ghép với cột. Chỉnh các mỗi xàm sao cho ôm sát với mặt cột tròn. Việc này dựa vào tay nghề người thợ, sao cho các mối xàm khít và đẹp. Hàng xa cột trốn. Sau khi có mặt bằng và chân tảng cột đá, tiến hành lắp dựng các cấu kiện của ngôi nhà gỗ. Các cấu kiện được bọc mút xốp và ni lông để hạn chế chảy xước trong quá trình vận chuyển. Phân chia các cấu kiện theo gian để tiến hành lắp dựng. Bảy sau nối giữa cột con và cột hậu. Hoa văn đục trên 7 gọi là lá quai. Người thợ dùng vồ gõ vào tinh chỉnh các lỗ mộng. Xà nách nối giữa cột cái và cột con. Xà con nối hai cổ con gian bên. Xà lòng nối giữa hai cột cái. Kẻ ngồi nối giữa cột cái và cột con. Hoa văn của ngôi nhà này đoạt giải bảo vật tinh hoa làng nghề Việt Nam năm 2022. Con lợn vì giữa đục chạm tinh xảo. Toàn cảnh hệ khung ngôi nhà gỗ ba gian hai dĩ. Ngôi nhà gỗ có chiều dài 12 m, lòng nhà 6 m 12, hiên 1 m 96, chiều rộng gian giữa 3 m 01, gian bên 2 m 95, dĩ 1 m 55, cột cái 32 cm, cột con 30 cm, cột hiên và cột hậu 26 cm. Toàn cảnh ngôi nhà góc nhìn trên cao. Cột đồng trụ, đắp vẽ theo lối cổ xứ Đoài. Cấu tạo gồm có 3 phần: đầu cột, thân cột và đế. Trên cột đồng trụ được đắp vẽ hoa văn, gắn gốm nổi bật, tứ quý 4 mùa, tứ linh, câu đối, giành phượng, rồng hóa, guột mây. Hệ mái, bảng văn, kìm nóc,
Mây hóa đầu đốc. Mái lợp ngói âm dương mang chất cảm rất riêng. Hàng hiên, cửa bức bàn, kẻ hiên. Cửa vòng hai bên đầu đốc. Hệ trồng giường hiên, vì đốc. Hờ của bức bàn được chạm tinh xảo canh bong. Các lá cửa bức bàn chạm khắc theo chủ đề tùng, cúc, trúc, mai và đào lê thủ lựu. Ý nghĩa chủ đề tứ quý, mong cầu may mắn, phú quý, sung túc. Gian giữa nổi bật với kiến trúc thờ hai lớp. Lớp ngoài, hương án, bàn soạn lễ, cửa võng, hoành phi, câu đối, dập lễ. Lớp trong, giường hành, thiều châu, cuốn thư, câu đối, khám thờ, đỉnh đông. Đây là không gian dành nhiều tâm huyết, thể hiện lòng thành kính và tôn trọng của con cháu đối với tổ tiên. Toàn bộ nội thất đồ thờ được làm bằng gỗ gụ. Hoàn thiện ngâm vôi, đánh vết nghi truyền thống. Lớp của võng hai gian bên đục chạm theo chủ đề ngũ phúc. Cận cảnh chi tiết hệ trồng dương, bức thuận, mẫu hoa văn trong bộ sưu tập Hồn Việt có bản quyền riêng của gỗ Giang. Mẫu hoa văn chạm khắc trên gỗ được giải Bảo vật tinh hoa làng nghề Việt Nam năm 2022 do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch tổ chức lần thứ 5 tại Hà Nội. Cùng nhìn lại một số hình ảnh của công trình. Xin cảm ơn.